Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hân Vixi. Và đây là một cái video quay báo giá Vixi hàng mới về nha. Thì trong cái video này sẽ có mẫu to và Vixi mini kèm theo là bao bì shop cũng mới về luôn, là báo giá trong cái video này hết nha các bạn. Thì mở đầu thì shop sẽ giới thiệu về cái mẫu thỏ đeo nơ này. Thì chỉ về được có nhiêu đây thôi. Bên nay người ta họ không có giao cho mình chọn mẫu nữa mà họ lấy ngẫu nhiên ấy. Thì về được nhiêu đây. Thì mỗi em sẽ có giá là 12.000 nha. Cái này các bạn sĩ sẽ có giá là 9.000. Tiếp theo thì shop sẽ giới thiệu cái mẫu, đây là mẫu vỏ đậu nha. Cái hạt đỗ thì cái vỏ của nó sẽ có rất là nhiều khuyết điểm nha các bạn. Cái vỏ của nó là nó giống như đây, nó có rất là nhiều chi tiết nên là nó sẽ có việc thiếu bột hoặc là màu sơn phun không có đều nha. Đây, nó như thế này. Nhưng mà bù lại nó rất là chậm tay nha các bạn. Đó. Nhất là cái em màu hồng này nha. Cái này giá bán lẻ sẽ là 12.000, các bạn sĩ sẽ có giá là 9.000 nha. Tiếp theo thì shop về lại cái mẫu hộp sữa cao màu tím này nha. Thì hộp sữa khi người ta đúc khuôn thì nó sẽ có khuyết điểm ở chỗ này nha các bạn. Đó. Và chất của nó như thế này, nó chậm tanh vừa. Rất là dễ thương luôn. Và mẫu hộp sữa này sẽ có giá là 12.000 khi các bạn mua đều được kèm bao bì nha. Và giá sỉ của cái em này sẽ có giá là 9.000. Tiếp theo thì shop có về ngựa thần màu hồng này nha. Chỉ có một màu duy nhất này thôi. Đợt sau thì có về nhiều màu hơn. Thì cái em này á, đây, shop bóc cho các bạn xem nha. Em này sẽ có giá là 10.000 một em nha. Chất nó mềm nha các bạn. Đó, 10.000 một em ngựa thần. Cái loại này khi các bác sĩ sẽ có giá là 8.000 nha. Các bạn sĩ trên Shopee thì giá của nó sẽ được tăng 12% nha các bạn. Tiếp theo thì shop có về mẫu bánh bao nướng này. Thì cái mẫu bánh bao này bán rất là chạy và rất là chậm tay nha. Những cái chất của shop này thì rất là chậm tay. Thì em này shop bán lẻ với giá là 8.000 khi các bạn sĩ sẽ có giá là 7.000 nha. Còn trên Shopee thì 8.000 đã là giá sỉ rồi, nên các bạn muốn mua rẻ thì các bạn vào Shopee để mua nha. Tiếp theo thì shop có về cái mẫu trái tim này nha. Thì chất này cũng rất là chậm tan và thơm nha. Thì em này cũng bán lẻ với giá là 8.000, các bạn sĩ sẽ có giá là 7.000 nha. Đó, siêu chậm tan luôn. Thì shop bớt các mẫu cho các bạn xem. Và khi các bạn mua đều được tặng kèm bao bì. Đó, như thế này. Tiếp theo shop có mẫu bánh mạch gấu. Thì cái bánh này cũng có giá bán lẻ là 8.000 nha các bạn. Và sỉ là 7.000. Thì trong video này shop sẽ giới thiệu những cái mẫu từ rẻ cho đến cao tiền nha. Vì thế các bạn ở lại và xem hết video ủng hộ giúp shop nha. Đó, có rất là nhiều biểu cảm trên khuôn mặt. Thì các bạn shop lấy ngẫu nhiên nha. Đó, tất cả đều chậm tay nha các bạn. Và mua hàng bên shop đều được tặng kèm bao bì nha. Rồi shop sẽ bay mẫu khác nha. Tiếp theo thì shop có về cái bánh dẹp cảm xúc như thế này. Đó, rất là mềm và chậm tay nha. Thì những em bánh này shop cũng bán cho các bạn với giá là 8.000 thôi. Đó, còn giá này là giá shop báo khi ship code nha. Còn giá trên Shopee sẽ khác nha. Đó. Còn cái này các bạn lấy sỉ sẽ có giá là 7.000 nha các bạn. Tất cả các mẫu này đều chậm tay nha. Tiếp theo thì shop có về lại cái bánh cảm xúc như thế này. Bánh này nó gần giống như cái bánh macaron nha. Macaron và chất của nó rất là chậm tay nha các bạn. Thì đợt trước shop đã bán cái em này rồi. Bạn nào đã sở hữu cái em này á thì biết nó chất lượng như thế nào. Đó, hàng của xưởng này nó siêu chậm tay luôn. Cái giá của nó bán 8.000 là thật sự chỉ lời có 100.000 một cái thôi nha các bạn. Bởi vì nhập cái mẫu này rất là cao. Nhưng mà shop bán theo kiểu giá sỉ ấy. Một số mẫu nhỏ thì bán theo kiểu giá sỉ ấy. Cái này là 8.000 một bé nha. Và cái này các bạn sỉ cũng có giá là 7.000 nha. Tiếp theo thì shop có về mẫu bánh trái tim này nha. Thì cái chất em này nó không có chậm tay, nó như mút nhựa các bạn. Và nó mềm và nó rất là nhẹ. Thì cái em này shop bán với giá là 8.000, các bạn sĩ cũng có giá là 7.000 nha. Đợt này quay video nó hơi bị nhiễu, nhìn hơi mờ. Thì nó có các màu này. Cái này thì shop cũng lấy ngẫu nhiên cho các bạn nha. 8.000 một sản phẩm. Tiếp theo thì shop có về mẫu bánh sandwich. Thì cái bánh này shop thấy rất là nhiều bạn thích mua. Nhưng mà đợt trước shop về 200 sản phẩm á, thì nó cái màu trắng của nó không được mới, nó ngà và nó có bám bụi. Thì cái này là hàng người ta mới sản xuất này, nó rất là đẹp luôn. Và chất nó chậm tay nha các bạn. Thì cái này thì cũng có giá là 8.000 luôn, các bạn sĩ sẽ có giá là 7.000. Đó, rất là chậm tay luôn. Tiếp theo thì shop về lại cái mẫu kem gấu này thì cũng về được số lượng rất là ít luôn. Bởi vì họ không cho mình chọn mẫu như trước nữa nha các bạn. Thì cái này họ sẽ lấy ngẫu nhiên cho mình khi mình đặt các cái sản phẩm nha. Thì em này chất nó chỉ mềm thôi. Thì giá của nó là 10.000 một em nha. Cái này khi các bạn sĩ sẽ có giá là 9.000 nha.
Ngôi sao thì về được 7 ngôi sao thôi nha các bạn. Đó, theo như shop đã nói rồi, mua bên họ là họ không cho mình chọn mẫu và họ sẽ phát ngẫu nhiên cho mình. Nên về cái gì thì shop sẽ bán cho các bạn cái đó nha. Thì ở đây thì về được chỉ có 7 ngôi sao thôi. Thì mỗi ngôi sao có giá 10.000 nha. Và các bạn mua cũng đều được kèm bao bì nha các bạn. Cái mẫu này các bạn sĩ sẽ có giá là 8.000. Tiếp theo là shop có về một cái mẫu bánh thỏ. Bánh mochi thỏ rất là đẹp nha. Và chất nó rất là chậm tan. Các bạn xem nha. Thì cái mẫu này đợt trước shop đặt thì họ hết hàng, thì đợt này họ sản xuất lại ấy, nên là shop sẽ lấy. Và cái mẫu này sẽ có giá là 12.000, các bạn sĩ sẽ có giá là 9.000 nha. Đó. Tiếp theo thì shop có về cái mẫu bàn chân và có gương mặt biểu cảm cảm xúc. Thì những cái sản phẩm Vixi mà họ có dán những cái icon này thì nó rất là dễ bị nứt nha các bạn. Đó, cái đó là khuyết điểm của Vixi nếu như nhờ những cái mẫu nó có dán. Vì thế là các bạn mua các bạn cũng thông cảm giúp shop nha. Và Vixi thì nó không hoàn toàn là hoàn mỹ 100%. Có con thì nó bị thiếu bột hoặc là sơn nó không đều một tí. Các bạn tìm hiểu kỹ về Vixi trước khi mua hàng nha. Tránh đánh giá lung tung trên shop ấy. Nó ảnh hưởng đến shop rất là nhiều. Đó, tất cả những cái em bàn chân này đều là chậm tan hàng loại 1 nha các bạn. Thơm và chậm tan. Thì cái em này có giá là 12.000. Cái này các bạn sĩ cũng có giá là 9.000 nha. Tiếp theo thì shop có về cái mẫu bánh donut này. Đây. Chất nó mềm và chậm tan nha các bạn. Thì donut này á, thì nó sẽ có khuyết điểm. Nó sẽ bị thiếu bột ở những phần như thế này. Bởi vì những cái Vixi mà làm thành bánh ấy, thì nó sẽ bị như thế nha. Thì mỗi em này sẽ có giá là 15.000. Cái này khi các bạn sĩ sẽ có giá là 12.000 nha. Có các màu như trên video nha các bạn. Tiếp theo thì shop có về là một nồi bánh màn thầu trắng. Thì cái bánh panda nó cũng như cái bánh này, nhưng mà người ta dán icon vào thì nó rất là dễ bị nứt. Vì thế là một số bạn thì không thích như thế, nên là shop không có lấy cái bánh panda nữa, mà thay vào đó shop lấy cái mẫu này nha. Thì cái này cũng có giá bán lẻ là 12.000, khi các bạn sĩ sẽ có giá là 9.000 nha. Rồi tiếp theo thì shop về mẫu cái bánh bao 7 sân rồi nha các bạn. Đó, rất là chậm tan luôn. Bánh bao đợt này bên xưởng họ sản xuất là không có dán icon nữa nha, bởi vì nó rất là dễ bị nứt. Vì thế là shop cũng lấy cái mẫu bánh bao này, rất là mềm và chậm tan. Thì cái này cũng giống như màn thầu, có giá là 12.000, sĩ là 9.000 nha. Tiếp theo thì shop giới thiệu sơ qua những cái mẫu bao bì của shop. Thì sẽ có một cái video báo giá Vixi Mini và hàng lớn phần 2 này nha các bạn. Bởi vì thời gian này nó dài quá rồi, nên là shop sẽ dừng cái video phần 1 ở đây và làm tiếp một cái video phần 2 cho các bạn xem nha. Thì ở đây shop tiện thì sẽ giới thiệu bao bì cho các bạn luôn. Bạn nào muốn mua cái mẫu nào thì chụp màn hình gửi cho shop nha. Một lốc như thế này là 100 cái bao bì sẽ có giá là 30.000 nha. Đó. Thì shop có các cái mẫu Merry Christmas này, mẫu thỏ nha các bạn. Tiếp theo là mẫu bánh, mẫu này rất là hot luôn, rất là nhiều bạn thích mua. Và cái mẫu này cũng rất là nhiều bạn muốn mua này nha. Mẫu thiên thần và ngôi sao thì 30.000 sẽ là một sắp như thế này, 100 cái bao bì. Còn nếu như các bạn mua lẻ thì sẽ có giá là 5.000. Các bạn mua khoảng 50 cái thì sẽ có giá là 4.000 nha. Đây là các cái mẫu Merry Christmas shop mua đỡ tặng cho cái ngày tới cái mùa Noel ấy. Thì shop lấy cái mẫu này hơi nhiều. Rồi ở đây có mẫu thỏ này, mẫu gấu hoàng nha, mẫu gấu hồng, mẫu cầu mưa. Cái mẫu này cũng rất là hot nha các bạn. Tiếp theo là mẫu Merry Christmas màu xanh. Thì shop nói lại những cái mẫu này có giá là 30.000 một shop, 100 cái bao bì như thế này. Còn nếu như chúng ta mua 10 cái sẽ có giá là 5.000, mua 50 cái thì sẽ có giá là 20.000, có nghĩa là 4.000 10 cái. Tiếp theo là mẫu bao bì màu túi zip ở bên shop. Thì cái mẫu có thú uống như thế này sẽ có giá là 3.000 nha. Cái này nó sẽ là có túi zip như thế này, chúng ta có thể mở ra và bỏ Vixi vào để bảo quản, nó không có bị hở keo nha. Thì có giá là 3.000. Cái này cũng có giá là 3.000. Cái này là 4.000 nha. 4.000 một tờ như thế này. Cái này sẽ có giá là 5.000. Cái này có giá là 4.000 này. Cái này có giá là 3.000. Cái này có giá là 4.000. Đó. Và cái này có giá là 5.000 nha các bạn. Cái này đựng được những cái size to như là em cừu QT của bên shop nha. Những cái kem to. Rồi đây là toàn bộ những cái mẫu bao bì shop mới về luôn. Nếu như bạn nào muốn mua hàng các bạn nhấn vào phần mô tả rồi xem chi tiết cách mua hàng. Còn nếu như thích thì sản phẩm bên shop thì đừng quên cho xin một like, một đăng ký ủng hộ nha. Bây giờ xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye tất cả các bạn. Bye bye.